Cá voi lưng gù và cá voi sát thủ có chiến tranh hay không? Các cuộc đối đầu giữa cá voi sát thủ và cá voi lưng gù là hiện tượng hiếm thấy trong tự nhiên, nhưng chúng thực sự xảy ra. Những cuộc gặp gỡ này có thể rất dữ dội và là kết quả của các tương tác phức tạp giữa hai loài này. Sau đây là một số thông tin về những cuộc chiến này. Lý do xung đột. Cá voi sát thủ và cá voi lưng gù đều là các loài thú biển lớn, nhưng chúng có hành vi ăn uống và lối sống khác nhau. Cá voi sát thủ là những kẻ săn mồi đỉnh của chuỗi thức ăn với chế độ ăn đa dạng, trong khi cá voi lưng gù chủ yếu ăn lọc, nhuyễn thể và cá nhỏ. Xung đột giữa chúng có thể xảy ra khi cá voi sát thủ nhắm vào các con cá voi lưng gù con hoặc yếu hơn. Về chiến thuật tấn công, cá voi sát thủ đã được quan sát tấn công cá voi lưng gù bằng nhiều cách khác nhau. Chúng có thể tấn công vào các vị trí yếu hơn như đuôi, đầu hoặc bụng của cá voi lưng gù. Những cuộc tấn công này có thể được thực hiện cá nhân hoặc dưới dạng các nỗ lực hợp tác của nhóm, sử dụng các chiến thuật để làm kiệt sức và khuất phục cá voi lưng gù. Phản kháng của cá voi lưng gù. Cá voi lưng gù đã được quan sát phản ứng lại cuộc tấn công của cá voi sát thủ bằng nhiều cách khác nhau. Chúng có thể sử dụng đuôi mạnh để tạo ra các cú đập nước và âm thanh lớn bằng cách vỗ vào mặt nước. Ngoài ra, chúng có thể sử dụng vây đuôi dài để vỗ nước, tạo ra sóng âm, có thể làm nhụt chí cá voi sát thủ. Kết quả của cuộc đối đầu. Kết quả của những cuộc đối đầu giữa cá voi sát thủ và cá voi lưng gù có thể khác nhau. Trong một số trường hợp, cá voi sát thủ có thể thành công trong việc tấn công và khuất phục cá voi lưng gù con hoặc yếu hơn. Tuy nhiên, cá voi lưng gù có kích thước và sức mạnh đáng kể, và chúng có thể tự vệ chống lại cá voi sát thủ. Các con cá voi lưng gù lớn hơn và trưởng thành có thể sử dụng kích thước và đuôi mạnh để đẩy lùi kẻ tấn công một cách hiệu quả. Điều quan trọng là mặc dù những cuộc đối đầu này có thể rất mãnh liệt, chúng không phải là hiện tượng thường xuyên. Các tương tác giữa hai loài này có thể bị ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố, bao gồm sự sẵn có của thức ăn, hành vi của các cá thể khác trong khu vực và động lực chung của hệ sinh thái biển. Các nghiên cứu về những tương tác này vẫn đang tiếp tục, và các nhà khoa học đang nghiên cứu hành vi và tương tác giữa cá voi sát thủ và cá voi lưng gù để có được cái nhìn tốt hơn về những sự kiện này trong tự nhiên. Tình hình là mình mới tạo trang web áo-godzilla.com có bán áo Godzilla cũng như các loại khủng long. Các bạn có thể mua áo ủng hộ mình tại đây nhé. Vào đầu những năm 1980, các nhà khoa học Hal Whitehead và Carolyn Glass của Viện Nghiên cứu Đại dương lạnh Newfoundland lần đầu tiên quan sát một hiện tượng mà những người săn cá voi đã miêu tả nhiều lần trong quá khứ: cá voi sát thủ tấn công cá voi lưng gù. Trong hai trường hợp, khi đi thuyền dọc theo bờ biển Newfoundland ở Bắc Đại Tây Dương, Whitehead và Glass đã chứng kiến ít nhất 12 con cá voi sát thủ tấn công một nhóm lớn gồm 30 con cá voi lưng gù. Những gì họ thấy đã củng cố kết quả của một nghiên cứu trước đó được xuất bản vào năm 1980. Đó là 33% trong số 756 con cá voi lưng gù được xác định ở Newfoundland và Labrador mang vết sẹo do răng của cá voi sát thủ gây ra. Có vẻ như cá voi sát thủ và cá voi lưng gù thường xuyên va chạm. Cá voi lưng gù có thể dài 15 m và nặng 30 tấn, trong khi cá voi sát thủ trung bình dài khoảng 6 m và nặng 2,2 tấn đối với cái và 4,5 tấn đối với con đực. Với những con số khổng lồ này trong tâm trí, mô tả khô khan của Whitehead và Glass về những cuộc chiến trên biển mà họ thấy có vẻ dữ dội hơn. Hai chú cá voi sát thủ chạy về phía cá voi lưng gù với vận tốc khoảng 11 đến 15 km/h. Họ viết: trong 4 lần chúng tôi thấy cá voi lưng gù xoay bụng về phía cá voi sát thủ đang tiến lại, đập bằng đuôi. Việc đập bằng đuôi, xoay mình và lăn tròn thường là phản ứng thông thường của cá voi lưng gù khi bị cá voi sát thủ tấn công. Ngay sau cuộc tấn công như vậy, cá voi sát thủ rút lui, thường bị một hoặc nhiều con cá voi lưng gù truy đuổi trong vài mét. Glass và Whitehead mô tả có những miếng mỡ với thịt còn gắn liền, rải rác trên chiến trường biển, và nhiều con cá voi lưng gù bị thương với những vết thương hở. Tuy nhiên, không có động vật nào bị giết trong cuộc tấn công này từ hai phía. Trong cả hai cuộc đối đầu, chúng tôi có ấn tượng rõ ràng rằng cá voi sát thủ không có ý định ngay lập tức tấn công để giết chết cá voi lưng gù. Họ suy đoán cá voi sát thủ có thể chỉ đơn giản là cố gắng cắn và ăn các mảnh thịt của cá voi lưng gù, hoặc có thể chúng đang kiểm tra cá voi lưng gù để tìm ra những con vật có khả năng bị tàn tật, bệnh tật hoặc già yếu. Sau đó con vật này có thể bị giết bởi một số lượng lớn cá voi sát thủ hành động phối hợp. Hơn 3 thập kỷ sau đó, các nhà khoa học đã biết rằng cá voi sát thủ thường săn các con cá voi lưng gù con. Điều này không quá bất ngờ. Cá voi sát thủ thường được gọi là sói biển vì chúng thường săn các loài động vật có vú lớn theo nhóm. Tuy nhiên, điều đáng ngạc nhiên là cá voi lưng gù,
Loài thường được xem là những con vật khổng lồ hiền lành, dường như lại chọn tiến công chống lại cá voi sát thủ. Chúng đánh trả lại. Năm 2016, một đội ngũ lớn các nhà khoa học do nhà sinh thái học biển Dr. Robert Pittman thuộc Đại học Oregon dẫn đầu đã báo cáo ít nhất 30 trường hợp trên khắp thế giới về cá voi lưng gù tấn công cá voi sát thủ khi cá voi sát thủ theo đuổi các loài động vật có vú khác mà không phải là cá voi lưng gù. Trong một tình huống đáng kinh ngạc, 14 con cá voi lưng gù đã can thiệp để ngăn chặn một bầy cá voi sát thủ ăn thịt một con cá voi xám con mà cá voi sát thủ vừa mới giết. Alisa Schumann Jeniger, một nhà nghiên cứu cá voi thuộc dự án cá voi sát thủ California, nói với National Geographic, có một con cá voi lưng gù nào đó dường như đứng sát bên cạnh xác con cá voi xám, đầu hướng về phía cái xác, luôn giữ một khoảng cách bằng chiều dài cơ thể nó, kêu lớn và đập đuôi mỗi khi một con cá voi sát thủ lại đến để ăn. Một nhà nghiên cứu khác nhớ lại một tình huống tương tự. Chúng tôi đã đi một quãng đường khá xa để quan sát một nhóm cá voi sát thủ tấn công một cặp cá voi xám mẹ và con. Đột nhiên một con cá voi lưng gù đến với tiếng kêu to, sau đó một con khác tiến đến và sau đó lại có một con nữa, cho đến khi chúng tôi có khoảng 5 con cá voi lưng gù hoặc nhiều hơn thế trong khu vực lân cận. Dường như rất rõ ràng rằng tương tác giữa cá voi sát thủ và cá voi xám đã thu hút sự chú ý của cá voi lưng gù. Tuy nhiên, tôi không thể nói liệu điều này có được thúc đẩy bởi sự tò mò, sự vui đùa hay một hành động cứu giúp. Kết quả là cặp mẹ và con cá voi xám đã có thể thoát khỏi tình huống đó. Trong các trường hợp khác, tôi cũng quan sát thấy nhiều con hải cẩu sống sót sau khi cá voi lưng gù làm cho cá voi sát thủ bị sao lãng. Hành vi như vậy không dễ giải thích. Liệu cá voi lưng gù có thể nhầm con cá voi xám con là đồng loại của mình hay không? Có phải đó là một chút lòng vị tha giữa các loài với nhau? Hoặc đó chỉ đơn giản là nỗ lực chống lại cá voi sát thủ để chúng không thể kiếm mồi? Một hành động trả thù vì những cuộc săn mồi trước đó đã nhằm vào cá voi lưng gù. Trí tuệ của cá voi là phi thường nhưng cũng bí ẩn. Vì vậy những giả thuyết này không thể được xác nhận hay bác bỏ. Pittman và các tác giả cộng tác viết: cá voi lưng gù theo kiến thức của chúng tôi là loài cá voi duy nhất có thể tiến lại gần cá voi sát thủ đang tấn công con mồi và có thể làm chúng lui đi. Chúng làm điều này với cái vây lớn nhất trong số tất cả các loài cá voi. Mỗi vây dài đến 5 mét, nặng gần 1 tấn và có mép trước gồ ghề, thường bám đầy những con hà to, sắc bén đang nằm yên. Một cú đập vây có thể xé rách thịt của đối thủ. Pittman miêu tả: khi cá voi lưng gù bị cá voi sát thủ kích động, chúng dường như đập vây và đuôi một cách lung tung mà không hẳn nhắm vào từng kẻ tấn công cụ thể nào. Con cá voi sát thủ cũng có 4 hàng răng sắc nhọn dài 7,6 cm, khiến cho cuộc chiến tranh toàn cầu giữa hai trong số những loài thú biển nổi tiếng nhất trên thế giới trở nên bạo lực thực sự. Rõ ràng quyền chủ động vẫn thuộc về đám cá voi sát thủ. Nếu cảm thấy yếu thế thì chúng sẽ ngừng tấn công và bỏ đi. Tuy nhiên, sự tương tác giữa hai loài không phải lúc nào cũng là thù địch như vậy. Vào tháng 1 năm 2021, một đàn cá voi sát thủ đã giải thoát một con cá voi lưng gù bị vướng vào dây thừng. Mặc dù các nhà khoa học không biết rõ đây là lòng vị tha thực sự hay một cuộc săn mồi thất bại của chúng. Video phân tích mối quan hệ giữa hai loài thú biển nổi tiếng sẽ dừng lại tại đây. Nếu như các bạn thấy hay, hãy cho mình một like và đăng ký nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.